Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách làm bánh hấp cực kỳ ngon luôn nè. Đơn giản, mình không có cần phải đánh trứng gì hết á. Bánh thì bông xốp mềm thơm phức à. Có thể hấp hoặc là nướng gì cũng ngon hết á. Xốp mềm từ bên trong lẫn bên ngoài luôn. Không có bị chai, nhẹ tên nè. Dễ làm lắm thì bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Trước hết đó là mình dùng đây 300g bột mì, là các bạn lường bằng 2 chén ăn cơm á. Mình dùng cái loại bột mì này thì cái bánh của mình nó sẽ mềm xốp hơn hoặc là cái loại bột số 8 á. Và 100g đường, 200ml sữa tươi không đường nha, 2 cái trứng gà loại lớn, 4g men khô, thêm chút muối nữa cho bánh nó đậm đà. Trước hết các bạn sẽ đập 2 cái trứng lớn vào trong thao, mình dùng cái trứng gà nha, cho nó đừng có bị tanh. Còn các bạn thích béo hơn thì dùng một cái trứng vịt cũng được nữa, phải thêm vani. Rồi mình sẽ thêm vào đây 100g đường cát. Cái loại đường nhuyễn á, thì mình trộn nó sẽ nhanh tan hơn. Đừng có dùng đường to trộn rất là lâu. Các bạn đánh ra cho cái trứng nó tan cùng với đường. Mình không có cần phải đánh bông giống như cái bánh bông lan truyền thống đâu. Công thức này cực kỳ siêu dễ luôn, có thể là bánh bông lan cũng ngon, mà theo cái bánh bò mình thấy cũng ngon luôn. 200ml sữa tươi vô luôn. Còn thích béo thì dùng nước cốt dừa nha, nước cốt đặc á. Mình trộn cho thật đều lên. Cái phần hỗn hợp vậy á, đường nó tan ra nữa là chất lỏng nó vừa, các bạn đừng có cho sữa nhiều quá. 4g men khô. Bấm vào góc trái video xem sản phẩm mình có để link á, các bạn bấm vô mình chọn mua nha, rất là dễ tiện. 300g bột mì cho vô hết, đường bằng 2 chén ăn cơm nha. Rồi các bạn cũng cho muối vô luôn nè. Còn nếu mà các bạn thích cái bánh của mình nó nở xốp nhiều hơn chút nữa thì mình có thể cho thêm nửa muỗng cà phê bột nở ha, bột nở baking powder á. Còn không thì cứ vậy luôn, mình dùng hoàn toàn bằng men, không có cần phải bột nở, bánh vẫn ngon. Trộn cho thật đều, nó sẽ hơi đặc một chút xíu. Đây các bạn trộn xong thì mình thấy nó đặc vậy nè. Đừng có dội cho thêm sữa nha, là nó sẽ bị lỏng. Cái độ lỏng nó nhiều là bánh của mình nó không có được ngon đâu. Phải đặt sệt sệt vậy nè, thì bột của mình nó vậy là nó vừa. Rồi bây giờ các bạn chỉ việc là mình sẽ đậy kín rồi cái mình chờ để ủ bột cho nó nở. Nếu mà trời nắng thì nó nhanh hơn, mình cứ chờ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ đi. Có nắng thì cứ đem phơi nắng. Rồi để yên vậy. Quay qua bên này, khi mà bột nó được rồi thì các bạn mới chuẩn bị những cái khuôn nha. Mình quét dầu sơ cho vào trong cái nồi hấp. Khuôn này là cái khuôn bánh bò bi nhôm loại tròn. Mình có để đường link xem sản phẩm ở góc trái video nha. Các bạn bấm vô xem, lựa chọn mua. Mình chất vô hết luôn. Mình ủ bột này là 1,5 tiếng đồng hồ nha. Khi mà các bạn thấy bột nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu đó. Bây giờ mình sẽ khuấy đều để cho nó loại bỏ những cái bong bóng bọt. Khi mà bột nó sủi lên vậy là nó mới thành công, nó nở gấp đôi là bột đã đạt rồi. Chứ mà các bạn ủ mà bột nó không có nở là do men hết hoạt động, cũng có thể là do thời tiết mát quá nó chưa kịp nở. Mình sẽ múc vào từng cái khuôn cho nó đầy lên. Múc hết vô luôn nha. Khuôn có quét dầu sẵn thì nó không có bị dính. Không có cần phải hấp nóng khuôn gì luôn. Cái này dễ nở lắm. So với bột lỏng thì cái bột đặc này thì mình thấy cái bánh bông lan nó dễ nở hơn là cái bánh bò làm bằng bột lỏng, nên không cần phải hấp nóng khuôn luôn. Mình múc vô. Ở trong bột thì mình cũng có thể quét chút xíu dầu ăn để mình múc nó đừng có bị dính cái muỗng đó. Múc cho nó đầy đầy nó mới dung lên. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình với ha. Chất lần lượt vô cho hết trong nồi. Bắt sẵn nồi nước sôi nha, mình sẽ hấp lửa cao trong vòng 20 phút. Trong thời gian hấp các bạn cũng có thể xả hơi nước 2-3 lần vậy đó. Đủ thời gian là mình tắt bếp. Rồi bây giờ mình sẽ mở nắp nhẹ, không có mở mạnh nó bị sốc nhiệt. Thơm phức cái mùi men trứng luôn. Wow, ngon quá chừng các bạn. Bánh này thì các bạn muốn cho nó thơm hơn có thể thêm chút vani vô trong bột.
còn không thì nó vẫn giữ được cái vị thơm men truyền thống, nó sẽ ra cái hương vị giống như bánh bò. Chờ cho bánh nó nguội hoàn toàn thì mình mới lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ tróc và dễ hơn nha. Các bạn thấy cái bánh nó nở vung cao bung cánh luôn á, gót bột càng cao là bánh càng nở. Hoàn toàn không có dùng bột nở, chỉ là men thôi đó. Nhớ là các bạn phải hấp lửa thiệt là cao nha, lửa càng cao là bánh sẽ nở đều và nó không có bị chai. Ở bên trên nó còn nở nhiều hơn ở bên dưới nữa các bạn, nó bung cánh ra đó. Wow, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn, giống như cái bông vậy. Bánh nhẹ tơ nè, nó nhẹ giống như cái mút vậy. Bánh mà hấp ra nở thì rất là hấp dẫn ha, còn hấp ra mà chai á là tiếc rồi đó. Cái nào cũng tróc lóc và nở xốp mềm ngon. Cái loại bột mì mình dùng là cái bột mì cao cấp. Bột mì Hoa Ngọc Lan này thì nó sẽ xốp nhiều hơn cái loại bột mì đa dụng. Nếu mà dùng bột mì đa dụng thì các bạn sẽ dùng cái loại bột số 8 nha, đừng có dùng cái loại bột cao protein quá là cái độ xốp nó cũng giảm đi á. Cái nào cũng ngon nha, nó nguội hoàn toàn luôn rồi đó. Nhưng bánh không hề bị cứng, cũng không có bị xẹp trở lại nữa. Đây mình cắt ra nè. Ở bên trong nó xốp, nó mềm. Làm bánh thành công là bánh cầm lên phải xốp mềm và nở vung. Còn bánh bị chai là do men hết hoạt động, cũng có thể là do các bạn ủ bột chưa có tới nữa đó. Nên là các bạn cũng lưu ý chút xíu cái phần ủ bột. Bột phải nở thì bánh đem ly hấp nó mới nở nha, chứ chai là coi như là mình bỏ đi vậy đó. Chứ đừng có hấp cũng uổng lửa, nó không có nở đâu. Cái nào cũng hấp dẫn hết trơn á. Cái độ ngọt mình cho cái bánh này là nó vừa nha, nó không có quá đậm đà đâu. Nếu như các bạn thích cái độ ngọt nó nhiều hơn chút xíu thì cũng có thể dùng 150g đường. Ở đây mình dùng có 100g thôi. Ngọt vừa vừa, ăn nó không ngán. Còn ngọt quá thì nó cũng hơi ngán. Tại vì mình dùng sữa tươi nên nó cũng có cái vị thơm đó. Còn các bạn dùng nước cốt dừa thì nó béo hơn. Nhưng nước cốt dừa thì mình để lâu sợ nó hôi. Còn làm cái này mình ăn 2 ngày nó cũng không có bị hư nữa. Làm hôm nay để thêm 2 ngày ăn vẫn mềm ngon luôn. Không hề bị hôi dừa. Cũng không có bị hư gì hết á. Không cứng nữa. Dễ làm mà ngon miệng. Thì mình chúc các bạn ai ai cũng làm thành công cái món bánh hấp ngon thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và bấm vào góc trái video xem sản phẩm lựa chọn mua ủng hộ mình với ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.